to this day. Every journey there brought us to this place. We're filled with wonder that words couldn't ever contain. This is what we've been waiting for. At the dawn of forevermore, we can stand on this ground so sure. Cháu Anh và cháu Ly đã qua một thời gian tìm hiểu lâu dài và được sự nhất trí của hai bên gia đình. Đến hôm nay là ngày ảnh thắng tốt, gia đình chúng tôi gồm có mẹ của cháu Anh và các cô dì chú bác và anh em bạn bè của cháu cũng sang đây để có một chút sính lễ để dâng lên tổ tiên và báo cáo với gia đình nhà ông Hương và Giang để tiến tới hôn nhân cho các cháu. Mong các cụ công các bà họ nhà gái nhận cho để tiến tới hôn nhân thành công tốt đẹp. Tôi xin thay mặt cho họ nhà gái xin chấp nhận sính lễ của gia đình họ nhà trai. Và xin kính mời các cụ, các ông, các bà tiện giao lưu và trao đổi công việc tiến tới hôn nhân của cháu Khánh Ly được tốt đẹp.
trong cái ngày lễ thành hôn của hai cháu chúng tôi hôm nay. Đối với hai cháu Văn Anh, Khánh Ni, từ giờ phút này hai cháu đã nên vợ, nên chồng. Đối với gia đình họ hàng, hai cháu phải sống làm sao cho trọn đạo, dung hiền để thảo. Đối với vợ chồng phải sống với nhau làm sao cho trọn cái nghĩa phu thê. Phái đoàn họ nhà gái chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn họ nhà trai đã tiếp đón họ nhà gái chúng tôi chân tình, nồng ấm và vun đắp cho hai cháu để hai cháu có một ngày hạnh phúc như hôm nay. Chúc hai cháu Văn Anh, Khánh Ni hạnh phúc mãi mãi. Tôi cũng xin tiếp nhận cái lời trao đổi chân tình của ông đại diện hoa gia đình nhà gái. Đến bây giờ chúng ta trồng cây chung, nuôi con chung, hai bên chúng ta có trách nhiệm giúp đỡ các cháu, tạo điều kiện cho các cháu để các cháu không ngừng trưởng thành, xứng đáng là dâu hiền rể thảo chúng ta. Và tôi cũng kính chúc, chúc các, đề nghị các cụ, các ông, các bà chúc hạnh phúc cho hai cháu. Đối với tôi chúc hai cháu như một đôi chim huyên ương, bay xa, bay cao, bay đến đỉnh cao của hạnh phúc. I didn't mean to hurt you, so why'd I let you walk out the door? You say that you don't know me, you don't know who I am anymore. But if you knew the truth, then you wouldn't feel insecure. 'Cause if I didn't have you, I wouldn't have nothing at all. I wish you could see yourself through my eyes. I always forget that you can't read my mind. As long as I got you and me, moving through this world as a two-man team, I'll always have everything I need. You don't even realize what you mean. No one could fall for you quite like me. No one could get me so perfectly. You don't even realize you're all that I need. 'Cause I want you and me, you and me. I know one day we'll look back, stories on the tip of our tongues, a library full of pages, remembering when we fell in love. All of the broken hearts and the stupid mistakes have got us to where we are. It was worth all the pain.